mà tình yêu không tròn duyên kiếp. Sáng hẹn cách ngăn vì không muốn đăng hộ đôi, đêm cuối cùng tình yêu ngăn lối. Làm quen gươm giáo đêm giá tờ buồn lắm ai ơi. Lê Dũng chàng Kim Phượng, nàng còn tìm gặp tôi làm chi nữa, khi ngựa hồng đã sập nến gió câu qua dẫm cát ngàn lâu. Buổi ban đầu mình đã nói tiếng yêu nhau, giây phút cuối không lẽ không có một lời từ ta. Giây phút cuối cô còn gì cho nhau nữa, tôi cúi nẻo trời còn em ở lại phòng quê. Lê Dũng chàng ơi, có buồn nào bằng kẻ ở người đi. Đây anh ấy nhận lấy mái tóc xanh mà anh đã từng ve vuốt trong những ngày chung bóng. Trời, Kim Phượng, có phải em đã... Phải, em đã cắt mái tóc nhung mềm lá lướt mà mấy đêm rồi thấm ướt lệ tàn cánh. Bởi đôi ta mộng ước không thành nên em mới tìm quên lãng trong chuông chiều mỗi sớm. Trời ơi, một mái tóc xanh còn đâu trên bờ vai con nhỏ. Kim Phượng ơi, sao em lại bỏ lỡ một chuyến đi trong ngày xuất giá ôm trọn niềm đau với một mối duyên. Cha mẹ đôi bên đã chẳng cho ta sum mì hộp một nhà, thì chờ đợi làm chi cho già thương nhớ. Lỡ tuổi xuân thì già trễ chuyến du quy. Nghe lời anh Phượng hãy về đi, để xác pháo hồng sớm mai rơi đầy lối nhỏ. Đưa tiễn người đi tận ngoài sương gió, ôm tóc người yêu mà nhớ bạn chung tình. Thôi, hãy về đi Kim Phượng, thương tiếc làm chi một kẻ cuối trời. Kiếp này ta không trọn cuộc vui, đợi kiếp khác mình cùng nhau sum họp. Dũng ơi, anh đã đem tình em vào tận miền sương gió, thì em cũng đem tình anh vào tận chốn âm thiền. Để cho đôi ta vẽn một lời nguyện, tiếng ai lạnh lùng anh làm thân kiếm sĩ núp bóng Phật đài, em là một đi cô đêm từng đêm nghe trong dòng miền xa. Anh con ở tiếng chuông chùa ngân điềm, tuy mình xa nhau bằng hình với bóng nhưng gần nhau hơn qua ý sống mê cuộc đời. Em sẽ cầu nguyện đêm ngày, em sẽ xin ơn riêng Đức Phật che chở cho anh trên dặm ngàn sương gió.
với nàng cùng chọn một lối đi. Nhưng cuộc sống mỗi người riêng tâm sự, người chôn buồn đau vào lời kinh tiếng kệ, kẻ đêm thương sầu nơi quan tái mịt mờ xa. Nếu có ngày nào tôi trở lại kinh đô, gặp người yêu cũ chắc nàng sẽ hỏi tính chủ là ai, từ phương nào tới. Tôi sẽ niệm Nam Mô để thay tiếng trả lời. Vì trước mặt tôi em đã là một ni cô, lời ân ái đâu còn như khi gặp gỡ. Tương gian ngăn cách đôi bờ bởi chẳng bao giờ mình gặp lại nhau. Biên ải lạnh sao không nghe hồi chiên trống, mà chuông chùa nào đầm giống tiếng ngân nga. Đây là đâu? Sao đôi mắt của ta lại u tối một màu đen ám đạm? Mô Phật, xin người hãy nằm yên tĩnh dưỡng. Lạ kìa, ta vừa nghe được tiếng người quen. Ai đó? Mô Phật, tôi là một ni cô. Người là một ni cô? Người có thể cho tôi biết qua danh tánh? Thưa ngài, pháp danh của tôi là Diệu Hành. Không, tôi không hỏi pháp danh của một kẻ tu hành. Sớm chiều kể kinh, nhưng tôi muốn tỏ tường rõ ràng danh tánh. Ai mới thốt ra tiếng ngọt ngào như từ ngày xa xưa. Người ơi hỏi tên kẻ tu hành mà chi, lo tịnh dưỡng đi kẻo bình tình đang nguy. Một ni cô nơi âm vắng trong một ngôi chùa nơi núi thầm, lãng quên cuộc đời để vui cùng muối dừa. Tôi vừa nhớ ra giữa biên ải lạnh lùng, tôi cùng ba quân và tướng sĩ sau nay lại ở trong ngôi chùa lạnh lùng tôn nghiêm. Đã một đêm qua ông mê man bất tỉnh, người ta đưa ông vào đây tạm nương náu ít hôm. Tôi được nghe bạn ông vừa kể lại rằng ông ngất liệm mà trong tay ông vẫn không rời xuôi tóc. Phải, xuôi tóc, xuôi tóc nó đâu rồi? Hãy trả lại cho tôi, hãy trả lại cho tôi. Ông ơi, xuôi tóc năm xưa tôi vừa chôn sâu trong lòng đất lành, cũng như sau khi giả từ dĩ vãng, tôi cũng đã chôn lấp đời tôi theo mõ xóm chuông chiều. Tóc vẫn còn xanh biếc biết một màu, nhưng màu xanh đã chẳng cho ông niềm hy vọng. Vì số kiếp đón trường phải đón nhận đau thương. Bạn ông kể rằng vì ôm ấp tóc xanh hoài, quan tái ông dần mơ về nơi hò hẹn. Thấy ông thủy chung mà hồn ai chết điên, đã lỡ còn đâu đành khóc hận riêng mình. Trời ơi, tại sao người ta lại che kín mắt tôi?
không cho tôi thấy dung nhan ngày cũ. Cô bài vượng của tôi đang nghẹn ngào, nức nở và đang rơi những giọt sầu trên đôi má của tôi chăng? Anh Lê Dung, tôi là Kim Phượng, cô thôn nữ Lý Gia đang bụi trước. Kim Phượng, trời ơi, Phượng của tôi, Kim Phượng, Phượng đâu rồi? Tại sao em không trả lời? Tại sao em lại bỏ tôi khi chưa tàn cơn tâm sự? Ni cô Diệu Hạnh đâu rồi? Ni cô Diệu Hạnh đâu rồi? Mô Phật, giây phút tao phùng chỉ ngắn ngủi bấy nhiêu thôi. Và bây giờ đã đến giờ ly biệt. Chúc người mau bình phục để sớm trở về với bổn phận người trai. Còn tôi gửi cuộc đời trong áo bà hài gai, xin ai đưa chờ nắng tình lưu liên. Khoan, Kim Phượng ơi, lần tái ngộ còn đớn đau gấp trăm ngàn lần. Ly biệt thôi thì mình chia tay, lần này là lần chót em ở lại thiền môn, còn tôi vẫn nặng kiếp phiêu bồng. Tôi chẳng còn ước còn mơ một buổi tao phùng, suối tóc mây em đã dồi chôn dưới ba tấc đất, là đất đoạn tình rồi tôi nuối tiếc gì đây. Non nước này mình còn gặp nhau chăng, là chung góp một tình thương đồng loại. Người cầu nguyện cho dân an quốc thái, còn tôi đem kim cùng gìn giữ sơn hà. Hồi chuông đổ vương buồn nhân thế, trong chiến còn dòng phía trời xa. Lối đi đã chọn lâu rồi, hai nẻo đường đời ta vĩnh biệt từ đây. Cho em ca những bản ca buồn, em có vui
Sao vậy em? Tôi thấy suốt một buổi chiều mưa không dứt hột, ông ngồi co ro trên manh chiêu đó, ôm chiếc đàn dạo từng bản tình ca. Nhạc bi sầu nhưng chẳng có người nghe. Có lẽ ông đang mệt lạ bởi đôi cơm thiêu ao. Phải, suốt một ngày thu mưa gió âm u, qua từng cơn lá đổ, tôi ngồi co ro bên hè phố vắng, không một bát cơm để đỡ già nỗi lòng. Bụng đôi tay run mà giận ca bản kiếp nghèo chi kiệt sức tàn hơi, dường như ngoài trời mưa vẫn còn rơi, vậy nhờ em hãy đưa giùm tôi xuống bên, rồi tôi sẽ lần bước trên đường không vắng lặng để tìm lại mái nhà xưa với quán nhỏ bên đường. Dân, để tôi đưa ông xuống đò đây. Ông ngồi cẩn thận nhé. Được rồi, em đừng lo. Sông dài con cá lội biệt tâm, phải duyên chồng vợ. Phải duyên chồng vợ ngàn năm cùng chờ. Tiếng em hò nghe sao em ái quá, lời em ca còn náo nuột nhiều hơn. Để tôi xoa dây sửa lại cung đàn, em ca một bản ca buồn khi đò ngang tách bên. Ông hãy xoa dây trái buồn lên tao phim, tôi sẽ kể ông nghe một chuyện buồn thương qua những tiếng tơ đồng. Bọt nước phù sa gần gần chảy xuôi dòng, để tôi ca ông nghe một bài ca giọng cổ, kể lại chuyện buồn của cô bán sầu riêng. Ai mua sầu riêng, có ai mua sầu riêng? Hãy dừng chân ghé quán em đi bán trái sầu riêng, nhưng em không bán tình duyên. Bài hát đó làm sao em có, ai dạy em ca những khúc nhạc u buồn? Mẹ tôi bảo rằng bài ca đó của cha tôi, một nhạc sĩ cũng tật nguyền nuôi tôi. Trời ơi, cha với con tình cờ hối ngộ, nhờ bản nhạc buồn em bán trái sầu riêng. Cha vẫn còn sống hay sao? Vậy mà người ta bảo là cha đã chết rồi. Phải, ai cũng tin rằng cha đã chết. Nhưng không, cha vẫn kéo dài kiếp sống với cuộc đời oan nghiệt, nên ngày nay mới còn gặp mặt đưa con yêu. Con ơi, mai nhà thân yêu của mình giờ đây có lẽ đã điêu tàn vắt đổ phên siêu. Còn mẹ con đâu? Cô còn ngồi trong quán nhỏ bên vệ đường thiên ly. Mẹ con đã vĩnh viễn ra đi từ khi vườn sầu riêng bắt đầu đơm hoa kết trái. Bởi mòn mỏi sầu tư trong tháng đợi năm chờ. Một tối mùa thu yêu ắt khi vối sương mờ, mẹ con còn dặn con nếu có gặp người đàn hát dạo và đàn bản nhạc buồn cô gái bán sầu riêng, thì hãy nói với người ấy rằng mẹ đã khác rồi, xin đừng nhớ đừng thương. Và nếu có trở lại ngôi vườn nắm cô, hãy nhặt lá chết phủ lên nắm mộ, cho ấm lòng ai dưới đất lành. Trời ơi, tội nghiệp cô gái quê với tâm lòng chung thủy, tôi đã về đây mà nàng vội bỏ đi đâu. Cha ơi, cha
về đây rồi có ở lại với con trống để dung quen lại ngôi giường quan phê, để nghe trong tiếng gió mơ hồ kể lể một tâm sự buồn của cô gái nhỏ miền quê ngồi đợi chồng trong quán lắm tiêu sâu, đôi mắt lệ rưng rưng sầu dĩ dàng. Khách qua đường mỗi khi cô gọi, mẹ chỉ gục đầu cúi mặt khi làm thinh. Đợi chờ đã mấy mùa xuân, sầu riêng rụng lá cô nhân xa rồi. Mẹ thác rồi buồn lắm cháu ơi, ngôi giường cũ giờ đã thành quan phế. Kìa sao da bồng rừng rừng nâng hoa lại, đôi mắt tật nguyền nức nở giọt sầu rơi. Cha, cha có phải không cha? Phải. Cha nghe trong tiếng gió chiều phản phất, như mang về hương vị cay sầu riêng. Tuy đôi mắt tôi tâm những khi cha vẫn hình dung chiếc quán nhỏ bên đường, có người quả phụ đưa tay quấn dành khăn trắng. Người ấy là một cô gái đã sống trong nỗi nhớ thương và trong muôn ngàn khổ hận, để cho nụ cười tươi tắt liệm giữa môi hồng. Bên quan lá đơn sơ nằm tháng đợi tin chồng, giờ đây lá sầu riêng đã lời thơ dịnh biệt chôn lấp lâu rồi bóng dáng bạn tình chung. Còn cha giờ này chỉ là một kẻ phế nhân, cả sự nghiệp chỉ có một chiếc đàn lông phim. Khi ra đi khắp trời mù lửa loạn, mà ngày về quê vẫn còn u ám khói mây chiều. Con hãy đưa cho đến mộ của mẹ con, rồi con hãy ca bản nhạc mà mẹ con đã dạy cho con ngày trước. Dân để con đưa cha đi. Ai mua sầu riêng cô, ai mua sầu riêng, hãy dừng chân ghé quán em đây bán trái sầu riêng, nhưng em không bán tình duyên. Dù cho má thắm thôi hồng, sầu riêng chán chưa trong lòng, cách ra tình xin cho vất vương, để em còn đi bám sầu riêng. Có phải hồn em về trong gió lạnh, theo lá sầu riêng loáng thoáng trên hồn? Em ơi hãy về đây nghe bản nhạc năm xưa, và nghe con kể hết một chuyện tình tan vỡ. Ngồi đi cúi nẻo chân trời, lỡ cả cuộc đời cô gái bám sầu. Là bể hận đầy vơi, sao ta cứ mãi khóc cười ghét thương. Bởi không ghét nên tôi thương, và bởi không thương nên tôi mới ghét. Vì tôi đâu phải thánh nhân tiên Phật, mà chỉ là một kẻ đang sống giữa trần ai với cơn lốc quay cuồng. Thấy chuyện phải tôi thương, mà nghe chuyện trái tay là tôi lại mất đi mình. Chắc có lẽ số trần còn nặng nợ, và lúc dục thất tình còn đầy dẫy trong tim.
thử hỏi làm sao khỏi ghét đi khỏi thương. Khi nhắc đến thế nhân là lòng muốn giận rồi, tôi muốn kêu trời một tiếng cho hả hơi, nhưng sợ người cười là một tên lãng quên. Ghét thương ghét cả chuyện đời đêm trăng, lâu rồi ta còn ghét thương.
Sài Gòn ngày 17 tháng 10 năm Canh Tuất. Tôi viết thơ này để trả lời em, gửi chuyện lòng trên nét chữ hồi âm, lời tâm sự qua mấy dòng thương nhớ. Em hỏi tôi sao khiến giặc tôi có trở về xứ sở. Tôi xin trả lời em rằng gần một phần tư thế kỷ tôi vẫn chờ mong để được nói lên hai tiếng thanh bình. Tôi như con tuấn mã đã chồn chân sau cuộc đăng trình, lòng khô héo như người đi trong sa mạc, đang khát thèm một ngụm nước quê hương. Tôi nghe như mình đã phụ rải những người thương, để phải mang hai tiếng bạc tình. Tuy đời mình cũng tạm gọi là xuân, nhưng tâm tư đã già thương nhớ. Sợ thời gian đã thay đổi tôi cả tâm hồn cùng thể xác. Không đâu em ơi, dù trán tôi có răng rêu và mái tóc tôi có phai màu, tôi vẫn là tôi của chúng bạn năm nào. Tuy uống nước không tên nhưng không quên nguồn quên cội, vẫn nhớ bếp lửa hồng và mùi cơm gạo tàu. Tôi nhớ từng bến nước dần trăng, nhớ quan lá, nhớ mái đình nóc chợ, nhớ xóm cũ với chiếc cầu tre lắc lèo. Chẳng biết bây giờ quê ngoại có còn không. Chuyện bánh đưa tôi về quê cũ, bỏ lại sau lưng 25 năm ân quán và gió mưa cát bụi đôi thành. Lòng tôi rộn lên niềm vui mà nước mắt lại lưng trong. Từ lũy tre xanh và bóng dừa mát rượi đến ruộng lúa rập rần như sóng lưỡng gần xa. Dĩ vãng buổi thanh bình bồng sống lại trong mơ, nhớ như mới hôm nào đây còn bơi xuồng chở mà. Mấy cô bạn gái tuổi cùng trang lứa đã trêu ghẹo tôi bằng tiếng hát đi câu hồ. Gia thế đại tử, còn mấy em có lẽ giờ đây đã tay dắt tay bồng. 20 mấy năm qua còn chi là xuân sắc má hồng. Mấy bận chia ly mấy lần chai loạn, nước mắt đâu còn để khóc chuyện lìa tan. Tôi về đây để thắp mấy cây nhang và quét lá trên năm mộ thân phụ. Rồi tôi đi khắp xóm thăm bà con cô bác để hỏi xem
ai còn. Rồi một chiều tôi ra đứng bên mương, nhìn cây vú sữa cha tôi trồng thuở trước. Khi tôi đi nó mới vừa lên mấy tược, mà bây giờ cành lá đã xum xuê. Kìa, có tiếng ai vừa gọi tên tôi bằng một giọng nghẹn ngào trong cảm xúc. Bác Năm hàng xóm bóng hiện ra trước khi mặt tay rung rung, chống gậy bước lên tìm. Cháu ơi, quê mình giờ đã hết đau thương, cháu hãy ở lại xóm nghèo với bác. Bác ao ước sao giờ nhắm mắt có cháu của mình đi cạnh chiếc xe tan.
Em ơi hoa sầu đông đã rơi đầy sân, có một mùa thu qua em vẫn hoài công ngóng đợi anh về. Suốt dãy trường giang vẫn vắng bóng con đò, em nào thấy người xưa trở lại, chỉ thấy dài cánh buồm xuôi ngược giữa dòng sông. Hỏi thuyền cập bến đi nơi đâu, để em nhắn gửi nỗi sầu nhớ thương. Mỏi mòn năm tháng đi chờ trong, người đi lối hẹn anh vẫn không quay về. Và đang chạy về phía đình xa. Nhà ngươi hãy bắt ngựa đuổi theo, đưa con ta trở lại. Tuân lệnh. Tất Bạc Đô, hãy đỡ quân ta. Tên Ba Tư khốn nạn, ngươi đã nạp công chúa giả cho ta, bây giờ lại định ám hại ta. Này, nghe ta hỏi, ngươi ở đâu và chân lệnh của ai? Ta trộn vào đây dùng kế trá hàng, gật gũi bên ta để thừa cơ thích thức à? Ai bài mưu mi hãy nói cho mau, bằng không mi sẽ nát hay. Việc của ta làm là do bội lường nặng, trước cảnh chiến kinh thiên dân chúng lầm than, ta quyết đứng lên để bôi xóa căm hờn. Dù thất bại hôm nay nhưng cũng cảnh cáo lũ xâm đăng. Hổn lão a quân, hãy mang tên này ra móc mắt cho ta. Tuân lệnh. Trời, Án Trung Lộ đã mù đôi mắt. Du Các Anh, tại sao nàng còn trở lại khi ta đã lén đưa nàng ra khỏi vòng quân? Tôi không yên lòng ra đi, tôi phập phồng vô sợ. Du Các Anh ơi, có nghĩa lý gì cuộc đời của Án Trung Lộ? Khi mà nón nước đã đảo điên, ta với nàng đã trót nhận lấy một trách nhiệm thiêng liêng, thì cuộc đời kể như vừa dứt bỏ. Ê,
sẽ đưa anh về một chốn xa xăm, dựng một mái nhà tranh nho nhỏ, có bờ dâu rào thưa và có tình yêu nồng nhiệt thiết tha. Không, dù các anh ơi, xin để cho kẻ mù đuôi được trọn đời nằm im trong bóng tối, xin để cho tuổi tên được lãng quên cùng các bụi, và xin để cho thời gian chia với niềm hận tôi đau buồn. Xin nàng hãy nghe đây tâm sự kẻ si buồn, đã trót một lần mang hy vọng chiến thắng ở xa trường và chiến thắng ở tình yêu, nhưng hôm nay thì không còn gì nữa, bóng tối cuộc đời đã trùm phủ tương lai, hành trang còn lại là một manh áo rách và một thanh gươm quen rỉ chi tàn bồng. Số mệnh nó đưa anh vào bóng tối, nhưng bên anh còn có em đây, an ủi nhau trong từng phút từng giây, cho cuộc sống kéo dài thêm ý sống. Nhưng dù các anh nàng ơi, cuộc đời nàng còn quá mong như trăng non vừa hé mọc khoảng trời trong, đừng lưu liên chi với một kiếp đời bỏ đi mà phí uổng giấc mộng ngày xanh. Còn ta thân phận mỏng manh nửa đường gục ngã, đâu còn gì để ước để mơ, đêm đêm đối diện cùng dòng trăng quyền hoặc như một chiếc lá xanh sớm dội xa cành. Nếu mai sau trên nửa đường gió bụi, nàng có gặp lại một kẻ mù đuôi, nàng hãy dành lại một vài giây tưởng nhớ, đó cũng là niềm an ủi cho nhau. Không, dù các anh này không muốn làm chim lẻ bàng, không muốn lìa xa chung lộ giữa đoạn đường, nhưng ta không thể sống được bên nàng khi ăn chung lỗ đã thành người vô dụng. Thôi, xin vĩnh biệt nàng, vĩnh biệt du các anh. Ăn chung lỗ ơi, anh về đâu? Có phải anh đi sâu vào những ngõ đường tâm tôi, bỏ lại sau lưng một hình ảnh cô đơn chết lặng dưới sương mù? Hãy nói đi anh một vài tiếng tạ tường, một vài câu tâm sự cho nỗi buồn thế thiết kéo dài thêm, cho em trọn đời không khóc nữa, cho anh đi trọn kiếp hết thương ngay. Và trong những giấc ngủ canh dài, em sẽ gọi tên đi anh bằng niềm thương nỗi nhớ. Dù các anh, em đâu đây? Bàn tay em đây, anh hãy cầm lấy đi lần sau cuối, mái tóc này anh hãy về vuốt lần này nữa mà thôi. Dù các anh ơi, bàn tay này ta mượn tưởng như bàn tay của một nàng công chúa, và mái tóc này ta tưởng như tơ lụa của những nàng tiên nữ nơi bến sông Hằng. Hình ảnh này đây ta muốn nhìn lại suốt trăm lần, nhưng trời ơi, trước mắt ta đầy bóng tối, ta chỉ tưởng tượng bằng tâm não của ta như một gã mài ước mơ tiên nữ, như một tên quân hầu thèm khát bóng công
rồi tất cả biến thành ảo mộng, bao nhiêu niềm hy vọng hóa thành mây. Không, tất cả nói đây là sự thật, với một vua các anh yêu an chung lộ chân thành. Nhưng tất cả với ta thành ảo mộng, trước mắt ta là những hình ảnh quay cuồng. An chung lộ, em đã biết thân phận của một loài hoa dài, không có quyền lực gì để giữ được anh. Thì thôi, anh hãy làm kiếp chim xanh, còn em sẽ quay về với niềm cô độc, sống trong kiếp đời với mảnh hồn tan tóc, mà ngày mơ về biển biệt một phương xa, với những cảnh thương buồn không nói được, chỉ nghe lưng dòng nước mắt chảy viền quanh. Bao giờ mỗi cánh chim xanh anh về tìm lại mái tranh ban chiều, em không biết lửa điều yêu cho anh ấm lại tình yêu ban đầu. Vô lễ, lão không được phép xúc phạm đến dưỡng phụ của ta. Mày định làm gì tao? Ta sẽ giết lão. Này lão già điên, hãy xem đây. Khoan, xin công tử đừng vội xuống tay để cắt đứt một tình thương đã hằn in bao nhung nhớ. Hãy nghe tôi kể rõ câu chuyện, nước có nguồn và chim kia có tổ, thì huống chi người lại không nhớ tổ thương. Lời nói của tôi chắc làm cho công tử đau buồn, nhưng chẳng thà đau buồn trong giây phút còn hơn là hối hận đến ngàn năm. Một câu chuyện chợt hiện về từ thuở xa xăm của một quá khứ đầm đìa nước mắt, trong một đêm gió gào nơi sa mạc, công tử đã lìa xa đất nước quê nhà. Gã mù kia, ngươi là ai? Tại sao ngươi lại biết được quá khứ của ta? Hãy nói đi, ngươi hãy nói đi. Dân, tôi nói đây, 20 năm trước công tử đã được sinh ra giữa miền Trung thổ, rồi lớn lên nơi Mông Cổ xa vời. Sau khi bị người ta bắt mất đứa con trai yêu quý, người cha khốn khổ kia bỗng hóa ra loạn trí cuồng tâm. Khắp các nẻo đường ngày nắng đêm sương, người hàng reo gọi hai tiếng con ơi thống thiết. Con ngờ đâu, sau khi cha con gặp mặt thì trời ơi, tình phụ tử không còn hình ảnh quê hương đã mất. Đứa trẻ lưu lạc giờ là một tên cuồng sát, đã chém giết muôn người rồi lại sắp sửa giết cha. Lã Bình Sơn, hãy ngưng tay gươm quỳ xuống mau đi, để tạ tội với người cha đau khổ, để giữa cảnh chiến tranh máu lửa có một tình thương sống lại ở tâm hồn. Thôi, chào ngươi ta đi. Lã Bình Sơn kìa, Kiều Mỹ Trang, em, mọi việc đã an bài, giờ chúng ta có thể nắm tay nhau cùng xây mộng đẹp. Dân, chúng ta cùng đi. Kiều Mỹ Trang kìa, em có nghe gì không? Hình như có tiếng người vừa gọi tên em. Kiều Mỹ Trang công chúa. Kìa, ăn chung lỗ tướng quân đã mù đôi mắt, còn gì đâu một danh tướng của ba tư. Công chúa ơi, Mạc tướng chỉ là một kẻ bại quân, bị gạt bỏ trên nửa đường chiến tranh, rồi từ đấy trên dặm đường thăm thầm, kiếp mù đôi như một chiếc lá xa cành. Ăn chung lỗ, tại sao tướng quân lại ghi mình như chiếc lá? Tại sao?
vì chiếc lá vàng kia sẽ chôn vùi xác thân trong cát bụi, cũng như kẻ ra đi đã rủ thân ngàn năm nơi ngục tối, thì người ở lại coi chép vàng lời thơ chờ đợi, cũng đành ôm cô đơn chết liềm dưới trăng thề. Tôi muốn nói chiếc lá vàng rơi thì không trở lộn về, để cho cội cây khô bắt đầu nảy nở mầm xanh, cũng như đoàn lữ hành một lần qua sa mạc, họ không quay đầu nhìn lại những vùng nắng khô khan, cũng như một dòng sông nước bạc chảy mênh mang, không bao giờ đưa những cành khô về cõi về nguồn. Công chúa ơi, trước kia tôi vẫn hy vọng tôi sẽ là phò mã Ba Tư, mong ngài trở lại với cờ reo chiến thắng và hình ảnh đón chờ của một nàng công chúa đài trang. Giờ thì đã hết rồi, tôi xin chào công chúa. Vâng. Án chung lộ định đi về đâu, khi bóng tôi đào sâu trước mặt và sương đêm lất phất đi bên trời. Hãy lắng nghe tôi bày tỏ đôi lời, xin công chúa đừng nói gì thêm nữa, hãy để kẻ này ngoảnh mặt trước tương lai. Nhưng tương lai của thương quân sẽ bình yên và rạng rỡ trước tiếng reo hò ca ngợi của muôn dân, với sự chờ mong của phụ vương tôi và triều nối để đền đáp ơn sau một tướng soái hoài hùng. An Trung Lộ, xin tướng quân hãy bình tâm nghe lời công chúa và theo nàng trở lại triều ca. Lã Bình Sơn, ông là viên tướng trẻ, chỉ một lần ra quân đã mang về hai chiến thắng, chiến thắng ở sa trường và chiến thắng ở tình yêu. Không không, tôi chỉ là một tên Ba Tư mang nhiều trong tôi. Tôi đã phản lại quê hương và đài ải cha tôi. Tôi không đáng nhận một mối tình cao quý và tất cả những gì ưu ái của Ba Tư. Vậy trước khi tôi lao mình vào sương gió, xin ân cần gửi lại kiều mi trang An Trung Lộ. Đây là tất cả tấm chân thành tha thiết, xin ông đừng buông bỏ đi một giấc khi mong đầu. Không, một kẻ đã tật nguyền như tôi không thể sống bên cạnh một nàng công nương tuyệt sắc. An Trung Lộ này cam làm kiếp bèo mây không đỉnh nương, xin gửi lại công nương những lời chúc tụng tôi lên đường theo kiếp gió sương. An Trung Lộ, An Trung Lộ.